Năm nay đã là giữa năm 2021 rồi. Các anh chị và các bạn mà vẫn không có cái tư duy để đi đầu tư thì không thể nào có cửa mà mình vươn lên được đâu. Các anh chị và các bạn cứ hình dung xem, có mấy anh chị có được cái mức lương 5-70 triệu đồng một tháng, nó chỉ chiếm tỷ lệ 10% dân số thôi. Vậy trong khi mà có 5-70 triệu một tháng thì mỗi tháng các anh chị bỏ ra được bao nhiêu để tích lũy? Một năm các anh chị cũng bỏ ra được đâu đó khoảng quanh ngưỡng 300 triệu đồng thôi. Rồi sau đó 2-3 năm các anh chị thấy có một món tiền, các anh chị lại dùng nó để đổi xe, để thay xe hay sửa sang nhà cửa. Và gần như là mất hết cái số tiền đó. Rồi lại bắt đầu công cuộc đi kiếm tiền từ đầu. Rồi sau đó lại mất thêm 4-5 năm nữa chúng ta mới bỏ ra được một số tiền cũng tầm độ 500-700 triệu. Cái 500-700 triệu mà của 5-7 năm sau thì thực ra nó không đáng, nó không còn giá trị như bây giờ đâu ạ. Vậy thì đấy là các anh chị mà đã có mức thu nhập cao nhất, chiếm 10% dân số đấy. Vậy thì còn lại chiếm 5-70% dân số thì sao? Với mức lương từ 10 đến 15 triệu một tháng. Vậy thử hỏi các anh chị mỗi năm bỏ ra được bao nhiêu ạ? Có khi mỗi năm các chị cố gắng tích cóp có được đến 100 triệu không ạ? 100 triệu. Vậy cũng lại 2-3 năm rồi đến 5 năm các anh chị cũng lại tích cóp được một số tiền độ 300-400 triệu. Rồi chúng ta lại mua xe, lại xây nhà, lại vay mượn rồi mua xe, xây nhà rồi để trả nợ trong mất một vài năm nữa. Đó là vòng quay của tiền bạc. Nhưng vòng quay này không sinh ra mà lại mất đi các anh chị ạ. Nó là vòng quay của tiêu sản. Vậy chúng ta cứ tập trung vào như vậy thì có đến cuối đời, có 20 năm nữa, có 15 năm nữa thì các anh chị vẫn chỉ là đi kiếm tiền, bù đắp lại những cái tiêu sản của mình thôi. Vậy còn những người chuyên đi đầu tư, họ chỉ chiếm tỷ lệ 5% dân số, nhưng họ lại chiếm được cái nguồn tiền khổng lồ của xã hội. Họ có 4-50 tỷ trong tay, mỗi năm họ chỉ cần tăng 20%. Thì các anh chị biết đấy, 24 là 8 tỷ. 8 tỷ với những người dân lao động, và 8 tỷ với những người công chức, 8 tỷ với những người có mức lao động, thu nhập lương hàng tháng có đến 100 triệu một tháng cũng không là gì so với họ. Bởi vì 100 triệu đồng một tháng, một năm các anh chị chỉ bỏ ra được 500-700 triệu là cùng. Nhưng một năm họ bỏ ra được 8 tỷ. 8 tỷ đó, năm sau nó lại tiếp tục nhân lên. Nó nhân từ 48 tỷ, nhân lên, tiếp tục nhân lên. Nó nhân lên nhanh kinh khủng mà chúng ta không thể nào đuổi theo kịp họ. Họ là những đấng tinh hoa. Và chúng ta phải học được một cái điều gì của họ thì chúng ta mới có cửa để sánh ngang với họ. Vậy nên tôi muốn nhắn nhủ với các anh chị rằng dù các anh chị có mức lương 5-70 triệu cũng không phải là quá cao đâu ạ. Cũng không phải quá hài lòng với bản thân mình đâu ạ. Các anh chị vẫn ở tầng thấp, tầng trung bình thôi. Không thể vươn lên cái tầng thượng lưu được đâu ạ. Tầng thượng lưu là phải những người có những doanh nghiệp một năm họ thu nhập được vài tỷ đồng đến vài chục tỷ đồng. Thượng lưu là họ để phải đi đầu tư. Một năm họ gia tăng tài sản của mình từ 20-30% trong cái số vốn tài sản của họ bây giờ đã vài chục tỷ đồng. Đó mới trở thành những đại gia. Đại gia không thể trông vào mức lương của các chị đâu ạ. Mức lương là nguồn thu nhập hữu hạn và nó lại bị chi phí bởi rất nhiều những nguồn khác. Vậy tôi rất mong rằng các anh chị hãy đi đầu tư đi ạ. Chỉ có đầu tư mới có thể nhân được tài sản. Chỉ có đầu tư mới có thể giúp cho mình đột phá được thu nhập. Có rất nhiều thương vụ đầu tư họ nhân được đôi tài sản trong vòng thời gian rất ngắn. Có rất nhiều những cái lĩnh vực đầu tư có thể nhân được N lần tài sản cũng chỉ trong một thời gian ngắn. Nhưng để làm được việc đó, họ phải tập từ những cái bước đi đầu tiên. Họ phải tập từ những cái con số đầu tiên, từ những nguồn tiền đầu tiên. Họ dám bỏ ra để đi đầu tư thay vì việc
các anh chị không dám ra quyết định đi đầu tư thì đó là một cái sai lầm. Tôi rất mong cái video này được đem đến cho được nhiều người, giúp cho họ có những cái góc nhìn, giúp cho họ thay đổi được một chút nào đó về cái tư tưởng, giúp cho họ thay đổi về cái sự ra quyết định của mình. Tôi hy vọng rằng nó sẽ đem đến cho rất nhiều người. Càng nhiều người biết được những cái thông điệp này thì càng tốt. Họ tránh được cái việc đầu tư quá nhiều và tiêu sản.